Xin chào và chào mừng mọi người đến với Cardano Catalyst TV. Mình là My Trần. Hôm nay chúng ta có một vị khách mời, đó là anh Jimmy Lê đến từ Bitcoin Check. Em xin chào anh ạ. Xin chào My, xin chào mọi người. Mình là Jimmy Lê đến từ team Bitcoin Check. Thì trong cái Catalyst Fund 8 này thì Bitcoin Check team của mình có 4 cái proposal. Thì lần lượt tên các cái proposal thì nó sẽ là Project Evaluation Website version 1.1, Format of Evaluated Project Process. Thì hai cái proposal này thì nó nằm trong challenge miscellaneous. Còn cái thứ ba là Blockchain and Cardano Library, thì cái này nó nằm ở trong challenge Grow Cardano Grow East Asia. Cái cuối cùng là Knowledge Hub for Vietnam and Japan. Thì cái proposal này nó ở trong challenge Scale Up Community Hub. Em xin cảm ơn những chia sẻ của anh ạ. Và anh có thể chia sẻ kỹ hơn nội dung của những cái proposal mà mình đã nộp và tại sao đội nhóm của mình lại có những cái ý tưởng này không ạ? Ok, thì 4 cái proposal này thì nó xuất phát là cái phần mở rộng của cái ý tưởng của một cái proposal của VConTech team đã được cấp quỹ ở trong phân 7. Đấy là cái nền tảng về website về đánh giá dự án VConTech. Thì nếu như mọi người đã từng theo dõi và ủng hộ và cũng từng biết là cái team ban đầu của VConTech là Vietcom team, thì cũng biết cái phương pháp đánh giá cái dự án của VConTech rồi. Thì cái mô hình của đánh giá của VConTech thì nó là cái mô hình đánh giá thì nó sẽ bên nhóm mình sẽ hướng tới là mô hình đánh giá là phi tập trung. Mọi các cái tiêu chí đánh giá, các cái cách thức đánh giá hay là các cái ý kiến về đánh giá sẽ hoàn toàn là sẽ thuộc về cộng đồng, chứ sẽ các cái có team hay là các cái team đứng đằng sau cái dự án sẽ không liên quan gì đến những cái nội dung của các cái đánh giá dự án nữa. Thì cái này thì nó sẽ tránh được những cái tình trạng bây giờ là các cái dự án crypto trên thị trường thì hầu hết là đều phần lớn đều do các đội nhóm là muốn có những cái hợp tác bên ngoài bên trong gì đó để họ đẩy lên. Thì nhóm mình không đi theo con đường đó, mà nhóm mình đi theo con đường là phi tập trung. Thì để phát triển từ cái phiên bản 1.0 thì cái lần này nên mình phát triển đến phiên bản 1.1 thì nó sẽ hướng tới cái là phi tập trung hóa, tích hợp thêm các cái đầu tiên là là cái ý đầu tiên là sẽ để cho cái việc là phi tập trung hóa và để cho cái việc đánh giá nó khách quan và nó tiện dụng hơn cho cộng đồng, thì mình sẽ là cải tiến những cái phương pháp đánh giá, cải tiến các cái phương pháp đánh giá về dự án. Thì để cải tiến các cái phương pháp đánh giá về dự án này thì nó sẽ có hai công việc. Một công việc là mình sẽ xây dựng lại cái website, thì nó sẽ tăng làm cải thiện cái giao diện cho người dùng, và sẽ làm lại về cái phần backend, về cái phần database của website, để tránh cái việc là bị thao túng, bị tấn công, hay là tránh cái việc mà nó bị tập trung hóa nó quá nhiều. Và cũng để xây dựng lại những cái đó thì mới có thể tích hợp thêm các cái chức năng về đánh giá, về các cái biểu đồ hay là về các cái gọi là phân tích kỹ thuật. Thì nó sẽ làm cho cái gọi là trải nghiệm của người dùng nó sẽ tốt hơn. Cái phần thứ hai nữa là để đánh giá chất lượng một cái dự án thì nó cần có các cái tiêu chí để đánh giá. Thì ở cái VConTech 1.0 thì các cái tiêu chí đánh giá thì nó là hoàn toàn do cái VConTech core team nghiên cứu và tạo ra. Thì cái team của mình thì cũng nhiều người là nghiên cứu cũng khá lâu và cũng đưa ra cái bộ câu hỏi nó cũng khá là tốt, nhưng mà thực ra thì nó vẫn là mang tính chủ quan và mang cái tính gọi là tập trung hóa nó rất là cao. Đấy, không có cái gì là hoàn hảo. Cho nên là đến cái giai đoạn này mình muốn là bắt đầu cái việc là phi tập trung hóa cái bộ tiêu chí câu hỏi để cho cộng đồng vào là quyết định. Thì ở trong cái proposal này mình sẽ mình xin cấp quỹ để mình khuyến khích cộng đồng. Lúc này thì sẽ khuyến khích cộng đồng tham gia vào, nhiệt tình tham gia vào cái việc đánh giá dự án hơn. Và từ những cái mà cộng đồng tham gia vào đánh giá thì mình sẽ hai bước để sàng lọc. Cái bước sàng lọc đầu tiên thì sẽ sàng lọc ra nhóm khoảng từ 15 đến 20 người có gọi là đủ cái trình độ chuyên môn để đánh giá một cái dự án đạt tiêu chuẩn của VConTech. Tiếp theo đó thì mình sẽ sàng lọc tiếp cái nhóm đó để chọn ra tầm 5 đến 10 người. Và sàng lọc thì nó sẽ qua các cái hình thức là những cái bài kiểm tra có độ khó rất cao về kiến thức về blockchain và kiến thức về crypto. Thì bên cạnh đấy thì mình cũng có những cái giải pháp để tránh cái việc là một người
làm nhiều nhiều lần đánh giá. Thì bởi vì thực ra là khi mà qua những người mà đã qua những vòng sàng lọc, những người mà đã làm những cái đánh giá mà đủ chất lượng này thì họ sẽ có các phân tử khuyến khích, mình cũng sẽ có những giải pháp để phòng ngừa cái rủi ro đó, thì cái đó chỉ là giải pháp phụ thôi. Thì sau khi những cái nhóm mà chọn ra được cái nhóm cuối cùng từ 5 đến 10 người này thì những người này sẽ cùng làm việc với nhau và sẽ cũng có cái gọi là sự tham gia tư vấn của VPcheck Team để tạo ra được một cái bộ tiêu chí đánh giá mới, nó phi tập trung hơn. Tất nhiên là nó vẫn theo một cái format của VPcheck, nhưng mà nó sẽ cho ra một cái bộ đánh giá mà nó chuyên sâu, nó gọi là chuyên trung hơn, đánh giá cộng đồng của VPcheck thì mới được public. Thì mình có thể giải thích thêm là cái logic mà cái cách đánh giá của VPcheck, để tại sao là mình vẫn đến giai đoạn này mình vẫn muốn là những cái nhóm mà người chuyên đánh giá này họ vẫn theo cái format. Thì mình để đánh giá một dự án thì mình có bốn bài đánh giá. 4 bài đánh giá thì nó phân theo 4 cái cấp và mức độ về kiến thức của người dùng. Thì đầu tiên đấy là cái bài về đánh giá về overview, về tổng quan. Thì cái này gần như ai cũng có thể làm được, giống như là mình đi lên Google mình search về một cái dự án A thì sẽ có hàng nghìn trang web người ta viết về cái dự án A này, tầm 500 chữ đến 1.000 chữ về mô tả về dự án này tên là gì, làm ở đâu, như thế nào, và nó làm những cái gì. Thì cái này hoàn toàn rất là dễ, nó thông tin khắp nơi nhưng nó cũng chỉ là những thông tin chung chung thôi. Cái thứ hai là cái về bài đánh giá về cơ bản. Thì bài đánh giá cơ bản này thì là nó là bao gồm là 10 câu hỏi là yes no. Thì cũng rất là đơn giản, thì gần như những cái người mà có những cái hiểu biết cơ bản về crypto là cũng có thể là làm được. Thì mục đích của cái phân cấp đánh giá này thì nó sẽ để phân cấp luôn được là thế nào là dự án scam, thế nào là dự án không scam. Đến cái phần bài đánh giá thứ ba là phần đánh giá về advanced review. Thì bài đánh giá này thì nó gồm 20 câu hỏi trắc nghiệm. Thì những người mà có kiến thức trung bình hoặc là khá một chút về blockchain hay crypto thì hoàn toàn là có thể là làm được. Đấy, cái phần thứ tư là cái bài đánh giá mà bên mình gọi là expert review, thì nó sẽ gồm là 5 câu hỏi tự luận. 5 câu hỏi tự luận. Thì 50 câu hỏi tự luận này thực ra nó rất giống với ba cái câu đánh giá của CA trong proposal, nhưng mà bên mình chia ra là 5 câu. Và cái expert review là 5 câu nó sẽ là thang điểm nó từ 1 đến 10. Còn bên advanced review thì 20 câu hỏi trắc nghiệm này nó sẽ thang điểm là từ 1 đến 4. Và sau đó thì cái điểm chất lượng của một dự án nó sẽ là điểm trung bình của cái advanced review và expert review này. Và trong đó thì cái advanced review thì nó sẽ chiếm là 70% số điểm và expert review là sẽ chiếm 30% số điểm. Tất nhiên đây nó cũng sẽ chỉ là những cái setup ban đầu, còn sau này thì hoàn toàn trong quá trình hoạt động cộng đồng có thể góp ý và thay đổi để chỉnh sửa. Thì và cái điểm của một dự án nó sẽ là điểm trung bình của tất cả các cái bài đánh giá, tất cả các cái bài đánh giá của một dự án, chứ không phải chỉ là một người. Ví dụ một dự án A có 1.000 người đánh giá thì cái điểm của chất lượng của dự án nó sẽ là điểm trung bình của 1.000 bài đánh giá đó, chứ không phải là chúng ta chỉ đi nghe 1-2 người hay 1-2 đội nhóm chia sẻ về những cái dự án đó. Thì đây là cách thức của đánh giá của VPcheck. Thì ở trong cái proposal format of evaluation project process thì mình muốn nâng cấp nó lên để cho có người ngoài cộng đồng trực tiếp tham gia vào để xây dựng và tạo ra được những cái bộ đánh giá về những cái loại dự án nó riêng biệt, vì những cái loại dự án trong crypto nó rất là nhiều. Để làm ra được những cái bộ tiêu chí mà thật sự tốt thì nó phải là những bộ tiêu chí riêng cho từng loại. Thì cái này nó đòi hỏi một thời gian nghiên cứu nó rất là lâu. Thì cái thời gian của cái dự án trước thì mình cũng chưa thể làm được. Ok, đến tiếp cái proposal thứ ba là proposal về blockchain and Cardano library, là cái proposal về làm về thư viện kiến thức về blockchain và Cardano. Thì tại sao bên mình lại có một cái ý tưởng về cái proposal này? Thì thực ra trên nền đầu tiên nó phát triển trên cái nền tảng mà đánh giá dự án, thì cái này để nó tạo cái sự thuận lợi cho cái người mà trong cộng đồng khi mà tham gia đánh giá vào dự án. Thì cái quá trình mà tự đánh giá dự án nó cũng sẽ là quá trình mà cái người trong cộng đồng sẽ tự học hỏi các cái kiến thức cho chính mình. Thì cái học hỏi kiến thức thì sẽ lại sang luôn cái mục mà thư viện của VPcheck. Thì thư viện của VPcheck này thì nó sẽ có gồm 3 phần, đấy là kiến thức về blockchain, kiến thức về Cardano. Đấy, trong kiến thức Cardano thì nó cũng sẽ có các kiến thức và tin tức về Catalyst, và phần thứ ba đấy là cái phần là từ điển crypto. Thì những cái bài mà về blockchain hay là bài Cardano nó sẽ là những cái bài mà nghiên cứu dài, còn cái phần từ điển thì gần như là nó sẽ là chỉ tra cứu những cái mà cần thiết và nó ở dạng ngắn. Thì
Thực ra thì cái thư viện dạng như thế này thì cũng rất nhiều các cái bên làm rồi, nhưng mà bên mình tại sao lại làm nó, vì thứ nhất là để nó phục vụ cái phục vụ song song với cái mà nền tảng đánh giá dự án. Đấy, cái thứ hai là xuất phát từ team mình thì cũng đều là những cái người dùng trong cộng đồng chứ không phải là các cái chuyên gia, cho nên là và bên mình cũng là có những cái thành viên hoạt động trong cộng đồng, cho nên là hiểu được là cộng đồng cần những cái gì, và khi mà đưa những cái mà kiến thức về kỹ thuật công nghệ thì cần phải dùng những cái ngôn ngữ hay thuật ngữ hay cách trình bày như thế nào thì cộng đồng mới hiểu, chứ không phải là có rất nhiều các cái nguồn trong web là họ cứ chỉ đi là góp nhặt những cái bài nghiên cứu khoa học của những nhà khoa học và họ post lên, thì thực ra cái đấy thì người dùng không bao giờ hiểu được. Và ừm, những cái mà danh mục hay là sắp xếp của họ nó cũng không khoa học, thì nó sẽ gây khó cho cái người dùng, nó rất là nhiều. Thì đấy là cái cốt lõi của cái thư viện. Và cái tại sao thì trong trong cái phần này có một phần nữa là bên mình muốn phát triển sang tiếp bên cộng đồng về Nhật Bản. Đấy, vì khi mà tham gia vào Catalyst hay Cardano thì cũng biết được là cộng đồng ở Nhật Bản thì cũng là một cộng đồng rất là trung thành với Cardano và có cái số lượng ADA nắm giữ nó rất là lớn, nhưng mà vì cái gọi là rào cản ngôn ngữ và rào cản về văn hóa. Đấy, cái này những người nào mà những người mà biết tiếng Nhật hay hiểu giao tiếp với người Nhật thì sẽ hiểu được cái rào cản ngôn ngữ của ngôn ngữ Nhật Bản nó là như thế nào. Không phải là do họ không họ không muốn học, mà do gọi là cái ngữ pháp và cái cách thức của cái tiếng Nhật nó làm rất khó để học tiếng Anh và tiếp cận tiếng Anh. thì thì những người mà hiểu tiếng Nhật thì sẽ biết được cái này. Thì mình muốn phát triển thêm cái này sang cái ngôn ngữ tiếng Nhật, để có thể là mình giúp đỡ cái cộng đồng Nhật để kết nối các cộng đồng lại với nhau, sao cho nó có thể nó phát triển hơn. Đấy là một cái bước phát triển tiếp. Thì cái bước phát triển đó thì nó sẽ để cho là thành cái bước phát triển của cái proposal thứ tư, đấy là cái knowledge hub giữa hai cộng đồng Việt Nam và Nhật Bản. Thì thực ra là ở trong mình cũng không thể nắm rõ chính xác 100% về các cái community hub từ các cái phân trước, nhưng mà gần như là rất ít là làm cộng đồng về kết nối về các cái quốc gia về châu Á và quốc gia về châu Á và Đông Á. Thì thường hiện tại trong Catalyst bây giờ chỉ có những cộng đồng như cộng đồng Nam Mỹ, cộng đồng Tây Phi, cộng đồng Bắc Âu hay là cộng đồng Tây Âu, thì họ có chung cái nền văn hóa và có chung về cái hệ ngôn ngữ. Nhưng mà về Đông Á, về châu Á hay Đông Á của mình nó lại rất phức tạp về ngôn ngữ và văn hóa. Ngay bản thân trong Đông Á cũng đã chia ra hai cái hệ ngôn ngữ, hai cái hệ văn hóa rồi. Thì đấy cũng là một cái lý do tại sao mà mình muốn tạo một cái gọi là cổng kiến thức giữa Việt Nam và Nhật Bản. Thì thực ra Việt Nam Nhật Bản cũng chung cái hệ văn hóa, hệ tư tưởng, và cũng có cái gọi là giao lưu về kinh tế hay giao lưu về con người nó cũng khoảng 20-30 năm nay rồi. Thì dựa trên tất cả những cái mà có sẵn và đang phát triển của VProJect, ví dụ như là cái về đánh giá về dự án, chất lượng các cái dự án, và các cái về thư viện kiến thức Cardano và blockchain, thì bên mình muốn qua cái đề xuất này muốn tạo một cái cổng chia sẻ kiến thức giữa cộng đồng Nhật Bản và cộng đồng về Việt Nam, để mình tăng cái sự đoàn kết theo đúng cái tiêu chí mà phát triển cái Đông Á và phát triển về Cardano. Thì em có thể nhận thấy đây là một cái dự án rất là lớn với một cái sự liên kết rất là chặt chẽ với nhau, và cần một cái đội ngũ cũng phải rất là mạnh để mà có thể triển khai được. Vậy thì anh có thể giới thiệu về đội nhóm của mình như thế nào mà mình có thể triển khai được dự án này, cũng như là nó sẽ được thực hiện trong bao lâu không ạ? Ok. Về đội ngũ dự án thì bên VProJect team của mình thì đội ngũ core team thì có khoảng là 10 người. Đấy. Trong đấy là cũng có những người rất nổi tiếng trong cái cộng đồng Cardano Việt Nam, ví dụ như là anh Đỗ Mạnh Hùng, hay là bạn Xuyến, hay là mình cũng thế, thì đều là mình với Xuyến là admin của hai group Facebook Cardano. Còn lại thì cũng đều là những cái bạn mà tham gia vào cái đội ngũ nhóm của mình, vì cái tiêu chí cơ bản để tham gia vào trong cái team của mình là phải là những người yêu thích việc tìm hiểu kiến thức, đi theo một cái con đường kiến thức nền tảng cơ bản, và không đi theo cái việc là mình hay theo kiểu là chạy theo những cái hot trend hay chạy theo những con sóng thị trường, thì những người đó sẽ không thuộc team của mình. Thì ngoài ra nếu như những ai mà hiểu sâu về những cái đội ngũ core team trong cộng đồng Cardano này thì sẽ hoàn toàn có thể biết là ngoài cái core team chính của mình ra thì hiện tại đang có 3 đến 4 core team đều hoạt động song song. Ví dụ như là anh Tiến cũng là một core team giống như bên core team của mình. Thì hoàn toàn là nếu như trong quá trình phát triển mà nếu như team mình mà có bị nó không đạt tiến độ hay nó chậm một chút, thì hoàn toàn có thể chia sẻ cái việc đó cho anh em mình làm. Quan điểm của mình cũng là cái này là chia sẻ cái việc cho cộng đồng mình làm,
có thể gói gọn là những con người mà thực hiện cái dự án này thì sẽ là VQuick Team cộng với cộng đồng. Dạ vâng. Còn về cái phần mà chuyên môn về bên Nhật Bản thì hiện tại bên mình cũng có tập hợp được đội ngũ khoảng độ gần 10 bạn, là có trình độ từ tiếng Nhật từ N3 trở lên. Đều là những người, có những người mà sống ở bên Nhật, có những người đang làm trong công ty Nhật, và cũng có một số người Nhật bản địa cũng sẽ tham gia vào trong team của mình. Nhưng thực ra là vì cái lý do nhạy cảm nên là mình cũng không thể đưa cái đó công khai được. Lộ trình thực hiện, về cái lộ trình thực hiện của mình thì trong cái quý 1 thì VQuick Team sẽ là thực hiện cái đề xuất đã được cấp quỹ ở Phan 7. Sang quý 2 thì cũng vẫn sẽ tiếp tục làm cái để hoàn thiện cái đó. Trong quý 2 thì bên mình cũng đang tiến hành cái việc mà nâng cấp cái website rồi. Mình đang nâng cấp cái website của mình thì cũng chưa cần là phải những cái proposal kia có được cấp quỹ hay không cấp quỹ, thì bên mình cũng đang tiến hành nâng cấp rồi. Thì bên mình cũng có những cái hợp tác với những cái bên thiết kế web và bên lập trình viên, mình đã có những sự hợp tác từ trước. Trong quý 2 thì mình cũng sẽ là xây dựng về cái cộng đồng Nhật Bản và cộng đồng Nhật Bản và Việt Nam. Thì trong team mình thì cũng có bạn là đã làm trong công ty Nhật cũng hơn 10 năm, cũng có kinh nghiệm về giao tiếp với người Nhật, thì cũng sẽ tham gia vào các cái hội nhóm cộng đồng của người Nhật về Cardano để có thể là tham gia và giới thiệu. Trong quý 2 thì bên mình cũng bắt đầu xây dựng cái về thư viện này, về cái thư viện kiến thức. Thì hiện tại thì bên mình cũng đang làm đang triển khai và làm gần xong về đấy là lên những cái mà danh mục cơ bản, những kiến thức, những bài viết kiến thức nào cần phải làm. Trong quý 2 thì mình cũng đấy thì cũng là cái công việc cùng làm với cộng đồng, thì cũng sẽ là xây dựng dần về cái cổng kiến thức, cái knowledge hub. Và trong quý 2 này thì bên mình cũng sẽ triển khai cái đưa ra cái ý tưởng là quản trị phi tập trung cho mô hình website. Và cái bước đầu tiên đấy đó chính là cái mà trong cái proposal mà cải tiến cái phương pháp đánh giá, thì là cũng đã là một phần bắt đầu để thực hiện cái việc là quản trị phi tập trung về cái phương pháp đánh giá rồi. Sang cái quý 3 thì bên mình sẽ là hoàn thiện cái VQuick website 1.1. Thì ra cái này thì nó cũng sẽ, bởi vì nó sang quý 3 thì nó cũng sẽ liên quan đến cái việc là cái proposal nó có được cấp quỹ hay không. Tiếp theo thì mình sẽ hoàn thiện cái thư viện kiến thức, cái thư viện kiến thức ở cái giai đoạn 1. Ở cái giai đoạn 1 này thì mình sẽ triển khai từ hiện tại bên mình cũng triển khai rồi, nhưng mà đang ở dạng những cái trang web test thôi, chứ chưa đưa lên trang web chính thức. Thì dự kiến là trong quý 3 từ tháng 6 đến tháng 9 thì mình sẽ hoàn thành cái giai đoạn 1 của cái thư viện kiến thức. Thì nó sẽ bao gồm là sẽ có 70 bài nghiên cứu kiến thức về Cardano, về blockchain hay là về Catalyst. Tiếp theo là mình sẽ hoàn thành cái việc xây dựng cái knowledge hub của cái giai đoạn 1. Thế thì nó bao gồm là cái việc là mình sẽ phát triển, giới thiệu cái mô hình VQuick cho cộng đồng bên Nhật Bản, khuyến khích cái cộng đồng Nhật Bản để tham gia để tham gia vào trong VQuick. Còn với bên cộng đồng Việt Nam thì mình sẽ triển khai việc là mình sẽ đi kết nối các cái trung tâm đào tạo tiếng Nhật, những cái mà cộng đồng, những người mà biết tiếng Nhật và đang làm trong, người Việt biết tiếng Nhật và đang làm trong công ty của người Nhật. Và sau đó thì mình cũng sẽ mở các cái khóa đào tạo về kiến thức về blockchain hay là kiến thức về đánh giá dự án cho những cái mà học viên ở những cái trung tâm mà đào tạo tiếng Nhật đấy. Thì những người sau này sẽ đi làm ở Nhật để gọi là tạo nên sẽ tạo ra cái đội ngũ về dịch thuật hay là đánh giá dự án biết tiếng Nhật và tham gia làm các cái công việc trong cái nền tảng VQuick. Chia sẻ thêm về cái vấn đề này thì khi mà cái proposal viết lên thì cũng có CA là đánh giá, cũng có CA đưa ý kiến là tại sao để cho chuyên nghiệp, tại sao không chọn những người mà có trình độ tiếng Nhật từ N2, N3 trở lên. Thì thực ra cái của mình là mình muốn lan tỏa cho cộng đồng nó mạnh mẽ hơn. Thì thực ra là những người mà đến những trung tâm tiếng Nhật, học tiếng Nhật để đi làm việc ở bên Nhật thì hầu hết đều là những lao động phổ thông, trình độ họ tiếng Nhật họ thấp, và khi đi sang bên Nhật thì cũng chỉ là những công việc phổ thông hoặc là có thu nhập rất thấp ở Việt Nam. Thì mình muốn là thông qua cái hình thức đào tạo này thì có thể tạo thêm cho mọi người các cái cơ hội có thể là có cái việc làm ở trong VQuick, và cũng là một cái bước thử nghiệm để chứng minh cho cộng đồng là những cái phương pháp đánh giá của VQuick này hoàn toàn có thể phù hợp với tất cả mọi người, chứ không nhất thiết là phải những cái người có trình độ học tập cao mới có thể tham gia được. Thì đấy một cái ý đấy của mình, thì nó cũng là một phần cái việc là quản trị phi tập trung mà mình muốn hướng tới. Cái công việc tiếp theo là trong cái quý 3 này mình sẽ bắt đầu xây dựng về cái ý tưởng về nền quản trị phi tập trung. Thì sẽ xây dựng lên danh sách của những cái mà gọi là thành phần sẽ tham gia để được gọi là
cái người mà sẽ đóng góp và sẽ quản trị cho VicoCheck. Giống như ở trong Catalyst hiện tại bây giờ thì có proposer, có voter, có CA, VCA hay là những cái đội challenge team thì đều những người mà tham gia đóng góp các thứ, thì mình cũng sẽ xây dựng theo những cái mô hình đó. Thì trong cái quý 3 thì mình cũng sẽ bắt đầu lên ý tưởng những cái là tích hợp những cái công nghệ blockchain của Cardano vào trong cái nền tảng của VicoCheck này. Và đến cái quý 4 thì nó là những công việc thuộc của các cái proposal phân sau, thì chắc là mình cũng sẽ không trình bày nữa vì nó ngoài phạm vi cái proposal này, nói nhiều quá thì nó sẽ bị là hơi dài. Dạ vâng, em xin cảm ơn. Và tiếp theo thì đây là cái bảng mà những cái mà mục tiêu cụ thể và cái phần mà xin quỹ cho các cái proposal của mình. Thì trong cái bảng này mình cũng có là trình bày rõ các cái mục tiêu và các cái mà xin quỹ cho các cái proposal này. Thì mọi người đều có thể tham khảo hay là đọc cái này ở trên các cái proposal cụ thể trên Etherscale. Dạ vâng, em xin cảm ơn những chia sẻ của anh ạ. Thì đây là những cái ý tưởng em thấy rất là có ý nghĩa đối với cộng đồng, và đây là một cái dự án rất là lớn, cho nên là em hy vọng là nó sẽ được full và sẽ được thực hiện sớm và có thể hỗ trợ và giúp cho cộng đồng phát triển. Vậy thì nếu mà cái dự án này được hiện thực hóa thì cộng đồng có thể theo dõi những cái hoạt động của team mình qua những cái kênh nào ạ? Để tham gia để đánh giá và để là theo dõi các cái bước tiến độ hoạt động của các cái dự án này của bên mình, thì nó rất là đơn giản, đấy chính là đi thẳng vào trong cái website của mình để kiểm tra. Thì ra trong các cái proposal thì các cái target của mình cũng đã đều có các KPI cụ thể cho từng tháng. Đấy, là ví dụ như là số lượng các cái dự án được đánh giá này, số lượng các cái lượt tương tác, số lượng các cái lượt view, số lượng các cái bài viết ở trong phần thư viện, số lượng về những cái người dùng, số lượng về user đấy, thì tất cả nó đều có đều có thể theo dõi trong cái website hết đấy. Và với cái việc là bên mình hiện tại đang xây dựng cái phần mà core database của trang web ấy, nó rất là kỹ chuyên nghiệp, thì hoàn toàn bên mình có thể là gọi là export, gọi là truy xuất những cái mà dữ liệu từ cái nguồn dữ liệu đó để có thể là làm những cái báo cáo là công khai. Đấy. Còn công khai ở đâu thì thực ra thì nó sẽ có qua các kênh như là Facebook, bên Twitter hay là trên các cái kênh Telegram. Nhưng mà cái nơi mà thực ra là chính xác và minh bạch khách quan nhất thì có lẽ là vào trong web, bởi vì tất cả mọi thông số nó sẽ được thể hiện ở trên trang web rồi. Dạ vâng, em xin cảm ơn anh. Vậy thì anh còn lời nào muốn chia sẻ với những người bầu cử không, để kêu gọi vô cho những dự án của mình không ạ? Ok, thực ra thì cái ý tưởng này của mình ban đầu thì nó cũng xuất phát từ những cái như đội nhóm của mình khi mà tham gia vào trong cái thị trường crypto, thì cũng đều là từ những người mà không có kiến thức, rồi là bị mất tiền hay bị va vấp bởi những cái mà việc mà không có kiến thức đó. Cho nên là khi mình làm ra mình tạo ra cái nền tảng này, mình muốn nó sẽ là một nơi để lưu trữ kiến thức, lưu trữ thông tin cho tất cả mọi người có thể là tham khảo và um, tham khảo và học hỏi. Nhưng cái nền tảng của mình chắc chắn sẽ không miễn phí, bởi vì những người xem miễn phí sẽ là những người không bao giờ quan trọng kiến thức. Trong nền tảng của VicoCheck này, mọi người sẽ phải đóng góp là cái gì? Hoàn toàn có thể là đóng góp kiến thức để đổi lấy kiến thức, chứ không phải là có phí ở đây là phải mất tiền, mà không, mình sẽ không xem mọi thứ được là miễn phí. Ví dụ như là My muốn xem một cái dự án A thì My phải làm đánh giá một dự án B, thì lúc đó My mới có một cái số điểm nào đó để My đổi lấy để My xem cái dự án A. Đấy, chứ không phải là mình vào mình chỉ xem mỗi dự án A và dự án B không. Nếu mà chỉ vào xem thì sẽ không bao giờ học được cái gì hết. Chỉ khi mà mình bỏ công bỏ sức ra, mình đóng góp kiến thức vào một cái gì đó thì mình mới quý trọng kiến thức đó, thì lâu dần thì mọi người sẽ tốt lên. Và cái cộng đồng của VicoCheck nếu như xây dựng được trên cái cơ bản đó thì sẽ là một cái cộng đồng nó sẽ vững bền và vững chắc, chứ không phải là những kênh mạng xã hội bây giờ cứ lập ra rồi hàng chục hàng trăm nghìn người theo, nhưng mà cũng chẳng biết được là ai theo hay là ai ủng hộ. Thì xin mọi người hãy ủng hộ cho vote cho các cái proposal cho VicoCheck, để VicoCheck có thể phát triển tiếp cái giai đoạn này và những cái giai đoạn tiếp theo để có thể phục vụ cho cộng đồng tốt hơn. Xin cảm ơn mọi người.
Em xin cảm ơn chia sẻ của anh ạ. Và đây là một dự án rất là có ý nghĩa, và em có thể thấy được cái sự tâm huyết của đội nhóm của mình đã bỏ vào trong dự án lần này. Và cộng đồng nếu muốn vô cho dự án của VicoChat, mọi người có thể tìm đến những 4 tên dự án được show trên màn hình trên ID Scale. Cảm ơn sự đóng góp của mọi người và cảm ơn mọi người đã theo dõi Cardano Catalyst TV, và mình là Mi Trần.